Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Chủ đề ngày hôm nay chính là những màn cầu hôn, nhưng đây là những màn cầu hôn không hề bình thường. Người thường chỉ có hoa, có nhẫn, nhưng với các thiếu gia Trung Quốc, cầu hôn phải ngầu, phải thể hiện đẳng cấp để đăng mạng lên TikTok suýt xoa. Bạn có tưởng tượng được các thiếu gia tiểu thư phú nhị đại sẽ cầu hôn người yêu như thế nào không? Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá qua video 6 màn cầu hôn sang chảnh đình đám bận nhất của những thiếu gia khét tiếng Trung Quốc nhé. 6. Đi siêu xe và cầu hôn liên tục trong 3 năm. Nếu nhắc đến độ si tình, chắc chắn thiếu gia Vũ Văn Bân Bân là thủ khoa với 3 năm kiên trì theo đuổi mỹ nhân Địch Lệ Nhiệt Ba. Để có được lời đồng ý của người đẹp, vị thiếu gia này đã mang xe sang, hoa, thậm chí cả băng rôn biểu ngữ với nội dung Địch Lệ Nhiệt Ba lấy anh nhé. Có những lần, dân tình còn thấy anh chàng đến tận phim trường mà Địch Lệ Nhiệt Ba đang làm việc để cầu hôn. Đâu biết anh crush mỹ nhân Tân Cương này như thế nào. Nhưng tiếc rằng đời không như là mơ, những nỗ lực của anh chàng lại chỉ được mỹ nhân đáp lại bằng sự im lặng. Suốt 3 năm qua, Địch Lệ Nhiệt Ba chưa từng nhắc phản hồi lại những màn cầu hôn của Vũ Văn Bân Bân, dù mọi diễn biến đều được cập nhật trên mạng xã hội của anh chàng. Dù thế nào thì cũng phải cảm phục tình cảm mãnh liệt mà anh chàng đã dành cho Địch Lệ Nhiệt Ba, vì hiếm ai bị anh cho bánh bơ suốt 3 năm như vậy mà vẫn kiên quyết cầu hôn đâu. Người lợi nhất trong phi vụ này chính là cư dân mạng khi được chiêm ngưỡng soái ca si tình ngay trong đời thực luôn. Nếu bạn được một đại thiếu gia cầu hôn trong 3 năm thì bạn có đồng ý không? Nếu là admin, chắc vứt hết liêm sĩ để theo anh chàng về dinh rồi. 5. Thiếu gia cầu hôn sinh viên mùa Covid. Hai nhân vật chính trong câu chuyện này là chàng thiếu gia giàu có và một cô sinh viên xinh đẹp. Nếu bạn đang nghĩ sẽ được chứng kiến một câu chuyện ngôn tình ngoài đời thực thì bạn đã rất sai rồi nhé. Vì theo nhiều người, đây là một câu chuyện khá bi hài. Chàng thiếu gia này đã không tiếc tiền khi mang đến 6 chiếc siêu xe sang trọng cùng một đoàn tùy tùng đến sân trường. Trong đó, chiếc xe rẻ nhất là Chevrolet Corvette với giá hơn 150.000 đô la Mỹ, tương đương gần 3 tỷ đồng. Còn chiếc đắt nhất chính là Ferrari, một trong những thương hiệu ô tô đắt đỏ bậc nhất thế giới, với giá hơn 450.000 đô la Mỹ, tương đương khoảng 9 tỷ đồng. Trước sự chân thành và màn cầu hôn hoành tráng, không khó để đoán là cô gái đã gật đầu nhanh như chảo chớp. Nhưng đây không phải là happy ending đâu. Ngay sau đó, chàng sinh viên được mời lên phường uống trà vì hành vi vi phạm quy định giãn cách xã hội giữa mùa Covid, khiến sinh viên cả trường có nguy cơ bị cách ly. Từ đây mới lộ ra là anh chàng còn lươn lẹo khi mua lại vé vào cổng để qua vòng kiểm tra sức khỏe, thân nhiệt. Sau màn chơi lớn, chàng trai và cô gái nhận không ít gạch đá từ dư luận. Nhưng nhìn theo góc độ khác, anh chàng này đúng là vô cùng gan dạ khi bất chấp dịch bệnh vẫn quyết định tỏ tình với người yêu. Bảo sao dù nhiều gạch đá nhưng vẫn nhiều cô gái ngưỡng mộ câu chuyện cậu lương này nhé. 4. Cầu hôn bạn gái bằng một vali tiền. Người ta thường nói cầu hôn là phải lãng mạn, nhưng với Tiểu Phàm, năm nay 25 tuổi, kỹ sư công nghệ thông tin, thì màn cầu hôn chẳng khác nào là thời điểm khoe cho nàng biết chàng thử sức lo cho nàng sau này. Đó là lý do vì sao chàng không ngần ngại mang một vali tiền với tổng trị giá khoảng 200.000 nhân dân tệ, tương đương hơn 700 triệu đồng. Để hộ tống chiếc vali, Tiểu Phàm đã dẫn thêm một đoàn xe đạp được trang trí bóng bay. Sau khi đến nơi, đoàn xe nhanh chóng xếp thành hình trái tim, còn chàng trai thì tay cầm vali, tay cầm hoa trông cực kỳ ngầu. Cuối cùng, cô gái đã gật đầu đồng ý, có lẽ vì quá cảm động vì cách cầu hôn bất ngờ mang đầy mùi tiền của người yêu theo nghĩa đen. Chẳng kém cạnh các đấng nam nhi, một tiểu thư Trung Quốc cũng dùng xe sang và 100.000 tệ, tương đương khoảng hơn 300 triệu đồng để cầu hôn người yêu. Nhưng có lẽ đúng người sai địa điểm, cô chọn nơi cầu hôn là một chiếc cầu kính cao 350 m ở thành phố Trịnh Châu, tỉnh Hà Nam để cầu hôn bạn trai. Là một người rất sợ độ cao, anh chàng này đành phải bỏ cuộc chạy lái người vì không đủ dũng cảm bước lên cầu kính. Chứng kiến người yêu vì sợ độ cao mà từ chối lời cầu hôn của mình, cô gái đã hét vào micro: dù hạnh phúc với tình yêu của anh trong 3 năm qua và bố mẹ đang thúc giục chúng ta làm đám cưới, em vẫn sẽ không thể kết hôn với anh được. Anh có tự hỏi vì sao không? Vì anh là một kẻ yếu đuối và em không thể chịu nổi chuyện đó. Anh quá nhút nhát và sợ độ cao. Đây là một bài học cho các thanh niên sợ độ cao. Hãy luyện tập thần kinh thật tốt, vì biết đâu một ngày nào đó cô người yêu của bạn sẽ đứng bên cạnh chiếc siêu xe, một vali tiền và chờ bạn bước lên cầu kính thì sao? 3. Chi hơn 1 tỷ để cầu hôn bạn gái. Những vị trí trên kia dù xa hoa nhưng vẫn là cầu hôn dưới mặt đất, còn vị trí này thuộc về anh chàng Victor Tan với màn cầu hôn trên trời vô cùng ngoạn mục.
Để nhận được cái gật đầu của người đẹp, anh chàng đã chi đến gần 20.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 400 triệu đồng để thuê một chiếc trực thăng bay qua tòa nhà chọc trời, mang theo tấm băng rôn lớn có dòng chữ "Anh yêu em, Stephanie Bibi, em làm vợ anh nhé". Thậm chí, trước đó anh chàng cũng bỏ ra 26.000 đô la Mỹ, khoảng gần 500 triệu để mua một chiếc nhẫn cầu hôn đính viên kim cương 1,5 carat. Đúng là người yêu nhà người ta không bao giờ làm tôi thất vọng. Bảo sao cô gái không bất ngờ cho được. Bóng Mỹ là chàng trai khẳng định mình không phải là đại gia, mà chỉ là người biết quản lý tiền bạc mà thôi. Chị em mình đúng là chỉ cần những anh không giàu như anh Tang này là đủ rồi. Đảm bảo chỉ cần nhận kim cương là chị em ta gật đầu cái rụp rồi. Hai, cô gái cầu hôn bằng sổ đỏ và chìa khóa xe BMW. Đừng tưởng rằng chỉ có các thiếu gia mới đầu tư cho màn cầu hôn người yêu, vì nhiều tiểu thư cũng chơi chọi không kém. Nhiều nàng rít kít đã khiến dân mạng Trung Quốc lùi tim vì những món đồ xính lệ không thể khủng hơn. Nhiều năm trước, một rít kít xứ Trung đã đi vào huyền thoại khi cầu hôn bạn trai bằng sổ đỏ và chìa khóa xe BMW tại một triển lãm tại tỉnh Hà Nam. Mới nghe đã thấy ấm no rồi đúng không nào? Anh chàng người yêu đã không nén nổi vui sướng mà đồng ý trong một nốt nhạc. Một cô gái khác cũng khiến người yêu ngất ngây vì xính lễ là một chiếc sổ đỏ vuông như viên gạch cùng với chiếc xe phân khối lớn hiệu Harley Davidson. Thậm chí, cô gái còn quỳ xuống tặng hoa để bày tỏ tình yêu với chàng trai. Và tất nhiên, chàng trai gật đầu như chưa bao giờ được gật đầu. Đúng là vợ người ta chưa bao giờ làm mình thất vọng. Một, xếp siêu xe thành hình trái tim để cầu hôn. Vị trí đầu tiên của bảng xếp hạng thuộc về những chiếc siêu xe. Một chàng giám đốc trẻ tuổi tại Quảng Đông, Trung Quốc đã thuê nguyên một dàn siêu xe đến ký túc xá nơi người yêu ở và xếp 11 chiếc xe thành hình trái tim khổng lồ. Hành động này vừa khiến cô bạn gái hạnh phúc phát khóc mà còn ngầm mặt dằn mặt những đối thủ muốn ve vãn bạn gái mình. Và giống như những cô gái trong chuyện ngôn tình khác, bạn gái gật đầu ngay và luôn để đáp lại tấm chân tình của bạn trai. Tại một diễn biến khác, Ricky tại tỉnh Hà Nam, Trung Quốc thậm chí còn chơi lớn hơn khi xếp đến 16 chiếc xe gồm Audi, Porsche, BMW được xếp thành hình trái tim giữa sân trường. Mang tỏ tình ấn tượng này thậm chí đã được cơ quan truyền thông xứ Trung nhắc đến, nhưng không có kết quả cho biết cô gái có nhận lời hay không. Dù kết quả thế nào thì được một anh chàng giàu có cầu hôn công phu như vậy cũng đủ hạnh phúc rồi các bạn nhỉ. Trên đây là những màn cầu hôn phô trương bận nhất của các Ricky xứ Trung. Bạn ấn tượng nhất với màn cầu hôn nào? Nếu yêu thích video, đừng quên bấm subscribe để chúng mình có thêm động lực nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.